Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Dojin. Các bạn thân mến, Semlit, tiếng Ba Lan, Vestidu là một bộ phim chính kịch năm 2012 của Ba Lan do Filip Mačeký đạo diễn. Bộ phim kể về chàng trai 18 tuổi Tadek trở về nhà của chị gái cùng cha khác mẹ Anka để tìm kiếm niềm an ủi và tình cảm. Bị ràng buộc với nhau bởi một lịch sử gia đình đau khổ, họ phải tìm cách giải thoát để tồn tại. Tình cảm mà người đàn ông trẻ dành cho chị gái của mình đã vượt quá những chuẩn mực được xã hội chấp nhận. Bản thân Anka có phần không ổn định về mặt cảm xúc, bối rối vì cô ấy đang có một mối quan hệ không mấy vui vẻ với Andrzej, thủ lĩnh của một băng nhóm tân phát xít ở địa phương. Bộ phim có sự tham gia của các diễn viên Murted Kosiokiewicz, Anitka Brochowska, Anna Broniak và Maciej Mačeký. Sau đây chúng ta cùng tìm hiểu cốt truyện của bộ phim. Khi kỳ nghỉ hè bắt đầu, chàng trai 18 tuổi đẹp trai và nổi loạn Tadek bất ngờ xuất hiện tại căn hộ mà anh ấy từng chia sẻ với mẹ và người chị cùng cha khác mẹ gợi cảm Anka. Trước sự thất vọng của Tadek, Anka không hài lòng khi nhìn thấy anh ta. Cô ấy đang trên đường đi chơi với Andrzej, một người bạn trai không chung thủy, người lợi dụng cô ấy để có địa vị xã hội cao hơn. Andrzej từng yêu cầu cô ấy ngủ với một nhân vật quan trọng. Tadek ngay lập tức không thích Andrzej, vì Andrzej không chỉ là thủ lĩnh của một nhóm tân phát xít địa phương, mà còn sắp kết hôn với Anka, chị gái của anh ta. Trong khi đó, Anka không quan tâm lắm đến sự chú ý của người em trai cùng cha khác mẹ của mình đến cô ấy. Nhưng cô ấy không thể trả tiền thuê nhà và không muốn ở một mình, vì vậy cô ấy đã yêu cầu anh ta ở lại. Tadek có mối quan hệ yên bình lâu dài với chị gái Anka. Ánh mắt lưu luyến của anh nhanh chóng tiết lộ rằng cô ấy là đối tượng trong tình cảm của anh, tuyên bố sẽ đến thăm cô vào các kỳ nghỉ. Tadek bắt đầu tự làm ở nhà và rõ ràng có ý định giành được trái tim của Anka, bất chấp mối quan hệ huyết thống của họ. Tuy nhiên Anka có phần không ổn định về mặt cảm xúc và cảm thấy bối rối vì cô ấy đang có một mối quan hệ không mấy vui vẻ với Andrzej. Trong khi cố gắng hạ bệ đối thủ này vì tình cảm dành cho Anka, Tadek gặp Ermina, một cô gái hippie sáng sủa, tự tin. Người đã nhìn thấy Tadek cao lớn nhảy từ một đoàn tàu chở hàng khi về nhà đã khiến cô cảm động và giúp anh ta có tiền trả tiền thuê nhà. Ermina có tham vọng trở thành bác sĩ nhưng bị gia đình coi thường. Cô muốn kết hôn với Tadek và coi đó là lối thoát cho cuộc hôn nhân sắp đặt mà cha cô đã lên kế hoạch. Nhưng Tadek không quan tâm đến cô ấy. Vì vậy, Ermina đã kết hôn với một bác sĩ, là bạn của bố cô ấy. Khi đám cưới của cô ấy bị những kẻ tân phát xít phóng hỏa, Tadek đã đánh một kẻ trong số đó. Sau khi chứng kiến Ermina quay trở về với chú rể, Tadek buồn rầu, lẳng lặng trở về nhà với chị gái. Cuối cùng, hai chị em ngồi trong phòng ăn, im lặng. Semlit gây tranh cãi vì nó không chỉ đề cập đến mối quan hệ yêu đương thái quá giữa một chàng trai trẻ và chị gái của anh ta, mà còn liên kết giữa những người theo chủ nghĩa tân phát xít Ba Lan và một cộng đồng người Romani. Bộ phim đã được công chiếu quốc tế tại Liên hoan phim quốc tế Karlovy Vary và Liên hoan phim Ba Lan lần thứ 11, là một bộ phim kinh dị được làm theo phong cách. Mặc dù Mačeký không bao giờ để nó rơi vào tình trạng giật gân rẻ tiền, thay vào đó bộ phim xử lý khéo léo chủ đề của mình và khám phá các nhân vật chính mà không phỉ báng họ. Diễn xuất của các diễn viên là rất tốt. Bộ đôi chính mang đến trải nghiệm xem hấp dẫn. Anitka Brochowska đặc biệt gây ấn tượng trong vai người chị cố gắng bỏ rơi em trai mình và tìm kiếm một cuộc sống mới. Nhưng khi hoàn cảnh của cô ấy được làm sáng tỏ, cô ấy về cơ bản bị suy sụp bởi những màn thể hiện tình cảm của Tadek. Cảnh tình dục được xử lý một cách chu đáo và quay khéo léo và quay theo cách không bóc lột, mặc dù thực tế là có rất nhiều cảnh nhục dục mãnh liệt giữa cặp đôi. Trong khi Murted Kosiokiewicz mang đến một vẻ đẹp trai và dễ thương của một chàng trai trẻ 18 tuổi, anh vào vai một thanh niên mồ côi có khao khát không lành mạnh với người chị gái cùng cha khác mẹ lớn tuổi của mình. Mặc dù Tadek luôn mơ tưởng về chị gái của mình, nhưng cô ấy không còn chuẩn bị để chấp nhận điều đó nữa. Cô ấy khao khát một mối quan hệ bình thường. Anna Broniak cũng thể hiện rất tốt vai diễn Ermina, một cô gái hippie sáng sủa hấp dẫn và yêu Tadek. Cô ấy muốn trở thành một bác sĩ,
Nhưng gia đình trượng phu của cô ta, mặc dù họ tự hào về việc cô học giỏi ở trường, nhưng vẫn cười nhạo cô. Cuộc chiến văn hóa của Ermina được chấp nhận với tư cách là một cá nhân và một học giả, dù là một phụ nữ, và là một phần của thiểu số sống bên lề xã hội. Xiêm lít kéo dài một cách vô ích, hướng đến một cao trào bằng phẳng, không thỏa mãn. Ok, cảm ơn các bạn đã theo dõi. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.